À peu près dans tout le complexe, Ouais. il y a des structures comme ça où tu peux t'installer, c'est assez confortable, ça se balance, c'est lumineux. Parce que les gens, à partir de 16h jusqu'à assez tard, même des fois 22h, les familles sont dehors. Et du coup, tout le monde se retrouve dans le quartier, soit pour faire des exercices, des activités, des exercices physiques donc. Surtout. Oui, c'est vrai. Alors ça, les personnes les plus âgées sont très, elles se dépensent beaucoup. C'est ça. Elles restent pas. On est à Vinhomes Grand Park, Ho Chi Minh, Vietnam. Samedi après-midi, 16h30. Voici les immeubles, la population, la plage, le parc d'attractions, le centre commercial, le golf, le bus navette qui va à Ho Chi Minh City, D1, nous on est à D9. Du coup, cet après-midi, il y a un festival. En fait, on dit que c'est un festival, mais on va voir c'est quoi. Il me semble que, si je me trompe pas, Ah non, pardon. Il me semble qu'il y a une célébration ce week-end. Il y a une fête. Et on a vu qu'ils ont mis des installations. Donc on va aller voir qu'est-ce qui se passe. En tout cas, on entend la musique. Il y a l'air d'avoir un karaoké. Plage, montagne russe, barbecue. La totale. La totale. Donc là, on est dans les complexes les plus... Devant les complexes, ceux qui sont censés être les plus luxueux avec haut plafond, qui s'appellent Beverly, BE, ainsi que OS Opus One. Juste à côté du mall. Encore une fois, jusqu'à côté des parcs. Et lorsqu'il y a une petite célébration, vous êtes juste à côté aussi. Ah, ils ont mis des chaises au milieu de l'herbe. J'aurais même pas vraiment osé marcher dans l'herbe pour pas déranger l'ordre public et faire des traces, des chemins tracés dans l'herbe. Mais ils ont mis des bancs finalement. Et ils ont pas l'air en papier, c'est bon. On se rapproche. Des petites balançoires. Waouh, j'avais même pas vu ça en fait. Ces balançoires comme ça là. À peu près dans tout le complexe, Ouais. il y a des structures comme ça où tu peux t'installer, c'est assez confortable, ça se balance, c'est lumineux. Parce que les gens, à partir de 16h jusqu'à assez tard, même des fois 22h, les familles sont dehors. Et du coup, tout le monde se retrouve dans le quartier, soit pour faire des exercices, des activités, des exercices physiques donc. Surtout. Oui, c'est vrai. Alors ça, les personnes les plus âgées sont très, elles se dépensent beaucoup. C'est ça. Elles restent pas. Elles se dépensent beaucoup. C'est ça. Donc c'est une visite impromptue, improvisée. Ah bon, maintenant il y a de la musique. On se rapproche de la musique. Donc on va couper pendant 5, 10, 15 minutes. C'est une POV, c'est une journée normale. Alors à toutes, lorsqu'on se retirera de la musique, pendant une petite pause. Ah, ce sont des chanteurs en fait. En live.
giờ em nơi thật xa nhưng mà tình yêu không vội vã để người vì có nhớ em nhớ đâu ai yêu em thật nhiều nhớ môi em thật nhiều muốn theo mây và gió lây không chờ đón lời ai nếu đây kia mà người yêu anh đi đến nơi đâu xa vời nếu xa rồi đành để giết đôi ta về hai phương trời có ai trao đổi người yêu anh mong rằng tim mình không rời để đêm anh gửi anh mong một ngày không cách xa biết đâu mai đây là mấy tình ta để say đêm đây biết đâu anh nhẹ nhàng nâng trên môi để câu du thuyền biết đâu xa rồi chẳng nên cho anh lẻ loi một câu hết hãy tin rằng trái tim này có duyên vì tóc em dù cho mình cách xa. Ngày hôm qua em chợt mang nắng tới chợt làm ngẩn ngơ đắm say anh trước khôn bối rối biết đâu xa rồi nhưng cho anh lẻ loi một câu hết hãy tin rằng trái tim này có chân hình bóng em dù cho mình cách xa. Dù cho mình cách xa. Rồi, một tràng pháo tay thật lớn cho bên nhà các mọi người. Chỉ là sẵn sàng gia đình đi cùng hết yêu đời gia đình của ngày trời đưa ngày nơi ngập tràn ánh nắng gia đình đi cùng hết yêu đời yêu đời với cuộc đời mang hành trang yêu hạnh phúc ta còn chần chờ chỉ lấy sống đêm này sống trong phút giây chân tình anh sống đang chờ tình mình tới gần đến những mơ sống đêm này dẫu trái tim còn đầy bóng anh không đi giữa trời rực rỡ. Phía bên hai đời có dòng người xoay xoay gian nan khó khăn đời tay đôi lần càng có lắm hay lắng nghe tiếng này lời kể để mang mai tuổi trẻ thanh thang có cả chỉ là sẵn sàng gia đình đi vượt hết yêu đời gia đình của ngày trời đưa ngày nơi ngập tràn ánh nắng gia đình đi vượt hết yêu đời với cuộc đời mang hành trang yêu hạnh phúc ta còn chần chờ chỉ hãy sống để anh sống trong phút giây chân tình hãy sống đang chờ bình minh cùng tới thật đẹp như mơ sống để mình dẫu trái tim còn đầy bóng hãy không đi giữa trời rực rỡ như một vì tình tú em đắm lên trên bầu trời rộng lớn em chưa bao giờ quên đi mất rằng mình là ai vốn như bằng câu nói như một hiện và đời mình đang sống có một bức tranh cuộc đời em mong sống hết mình sống trong phút giây chân tình anh sống đang chờ bình minh cuộc đời thật đẹp như mơ sống hết mình dẫu trái tim còn đầy bóng anh không đi giữa trời rực rỡ sống hết mình sống trong phút giây chân tình anh sống đang chờ bình minh cuộc đời thật đẹp như mơ sống hết mình dẫu trái tim còn đầy bóng anh không đi giữa trời rực rỡ anh không đi giữa trời rực rỡ anh không đi giữa trời rực rỡ. Dạ vâng, xin cảm ơn tất cả mọi người đã lắng nghe khúc vừa rồi đi giữa trời rực rỡ ạ. Now you're right in the morning, I feel you must be the holy place, and you know
How deep is your love? How deep is your love? Cause we're living in the water. Breaking you down, breaking your soul, you see. We belong to the enemy. You found the storm, find the je manque d'avoir du sable dans les choses là. Oui, eux, ça va. Ça va, eux. Pour le contenu, Non, j'ai envie d'avoir des balles de période. Ça s'enlèvera jamais. Toute la journée. Ça enregistre, hein. Ça s'enlèvera jamais toute la journée si j'enlève. Si je mets mon pied dans le sable. C'est pas facile. j'ai traduit ce qui était marqué. Et en fait, c'est du recyclage. Ils font recyclage. Ouais, là par exemple, il y a un jeu, si tu donnes une pile, il te donne un cadeau. Si tu donnes 5 piles, c'est un jeu. Tu peux faire un jeu et gagner quelque chose. Voilà, c'est ça. Puis là, je vois qu'il y a tout plein de sacs de poubelle. Ah, c'est pour ça qu'il y a des sacs de poubelle au milieu. Make Ils sense. font tous les premiers samedis du mois ou quelque chose comme ça. Ah, vas-y. Alors c'est sûr qu'il y a les feux d'artifice dans ce cas-là. S'il y a ça. Je me demande, c'est cuit, hein.